Rồi, xin chào, mình là Leo và trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách kết nối N8N với API Facebook Messenger theo cả hai cách, để dùng API và dùng webhook nhé. Thế thì khi mà mình nhận được cái câu hỏi này thì mình đã có lên một số nhóm về N8N, cái cộng đồng ở Việt Nam để mình tìm kiếm xem là liệu có cái câu trả lời không, để mình đỡ phải ngồi nghĩ lại từ đầu á. Thì một trong những nhóm khá lớn ở Việt Nam và mình có tìm thử thì mình không thấy có được những cái hướng dẫn gì, nên là ok, ở cái video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từ đầu luôn. Đấy là chúng ta sẽ kết nối N8N với cả Facebook Messenger API như thế nào này, chúng ta sẽ sử dụng webhook để có thể làm thành một cái bot trả lời tự động như thế nào này, và mình sẽ nói về mình sẽ nói kỹ về chúng ta nên, tại sao chúng ta lại làm bước này, tại sao chúng ta lại làm bước kia. Ok, thì như mọi khi, clip này nó sẽ hơi dài, mình sẽ thực hành trước, mình sẽ giải thích sau, và mình sẽ giải thích theo cái hướng để dành cho những bạn mà kể cả các bạn không có quá là nhiều những cái kỹ năng về IT, các bạn cũng có thể thiết lập được. Bởi vì như mình đã nói từ đầu thì đây là một kênh về tiếng văn phòng, nên là mình muốn là các bạn ở những cái background không phải là IT chuyên, các bạn cũng có được một cái nhìn tổng quan về việc chúng ta sẽ sử dụng cũng như kết nối N8N với cả cái Facebook Messenger API ở đây. Thế thì đầu tiên á, chúng ta sẽ nói về API trước đi. Mình không biết là mình nên nói về API hay là webhook. Thôi thì webhook webhook trước nhá. Thì trước khi mà chúng ta đi đến cái Messenger webhook á, thì chúng ta sẽ tìm hiểu một cái webhook khác. Thì mình nghĩ cái webhook này các bạn sẽ rất là quen thuộc này, Telegram set webhook. Đấy. Thì cái webhook Telegram là một trong những cái mà các bạn mới dùng N8N các bạn sẽ hay gặp nhất, tại vì hầu như chúng ta đều sẽ thấy được rất nhiều hướng dẫn setup N8N và Telegram qua webhook, đúng không? Thì ở trong cái luồng N8N này á, các bạn setup nó rất là đơn giản nhé. Đấy, các bạn có thể gõ vào đây là Telegram này, đấy, xong rồi các bạn chọn đấy là on message này, xong rồi các bạn set up một cái Telegram account ở đây, đấy, các bạn có một cái credential, các bạn gọi một cái con bot ra, các bạn nói chuyện với bot giờ, các bạn có được một cái access token, xong các bạn dán nó ở đây, xong các bạn ấn connect thì nó kết nối được, đúng không? Đấy. Nhưng mà các bạn có biết là ấy, cái mà nó thực sự nó đứng đằng sau cái việc này là gì không? Đấy là cái cách mà chúng ta sẽ kết nối Telegram nhé. Nếu không có cái node Telegram thì chúng ta sẽ kết nối như thế nào? Thế thì ở đây là cái tài liệu của Telegram, và các bạn sẽ thấy rằng ở đây chúng ta có một cái nó gọi là set webhook. Thế thì cái set webhook này ấy, nó có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta sẽ gửi một cái request tới một cái endpoint là set webhook ở đây, và ở trong đấy chúng ta sẽ đưa vào một cái parameter là URL. Thì cái URL này nó là cái callback URL của chúng ta. Đấy. Thế thì callback URL là gì? Thì bây giờ chúng ta sẽ đi nói lý thuyết một tí. Thì ví dụ ở đây mình là một người dùng, đúng không? Mình là user. Đấy, đây là cái server, và ở đây thì mình dùng một cái app để mình tương tác với nó. Thế thì khi mà cái server này ấy, nó muốn trao đổi dữ liệu với mình thì nó có những cái API endpoint. Đó. Các bạn hãy hình dung là ví dụ nó có một cái đường link, đúng không? Ví dụ như là abc.xyz này, xong rồi bắt đầu nó gạch chéo chấm chấm cái gì đấy. Thì cái này là một cái endpoint. Đó. Thì chúng ta sẽ có, ví dụ nhá, chúng ta có một cái gửi theo phương thức là get để chúng ta lấy thông tin, đúng không? Chúng ta đang trao đổi server thì chúng ta sẽ gửi một cái request đến server và chúng ta sẽ được phản hồi lại một cái dữ liệu. Thế thì đây là cái API. API là nó bắt đầu từ chúng ta và nó đến server và nó có thể nó quay lại chúng ta. Đó. Còn webhook là gì? Webhook là ở đây lại có một cái app của mình và ở đây lại có server. Ví dụ nhé, mình có một cái app thời tiết, đúng không? Mình có một cái server mà nó cung cấp thông tin thời tiết, thì cứ 6 giờ sáng hàng ngày nó sẽ đẩy cái thông tin thời tiết mới vào trong máy của mình. Đấy. Thì cái 6 giờ sáng này nó gọi là một cái event, một cái sự kiện. Và cái này nó là một cái nó gọi là webhook. Thế thì webhook nó khác với cả cái API ở chỗ webhook là nó sẽ bắt đầu từ phía server này. Đấy. Và nó được trigger theo một cái sự kiện nào đấy. Và nó gửi đến cái thông tin này đến cho mình. Thế thì nó gửi đến đây thì mình phải có một cái gì đấy để nhận, đúng không? Nó không thể nó cứ gửi vu vơ thế được. Thì cái chỗ mà mình nhận đó, nó là callback URL hoặc là webhook URL. Đấy. Thì trong cái trường hợp với Telegram á, nó là cái webhook URL mà các bạn thiết lập ở trên N8N. Đấy.
Thế thì bây giờ nhá, cái câu chuyện là nếu mà chúng ta không có chúng ta gọi là chúng ta không có mấy đi chúng ta không có cái nốt Telegram thì chúng ta sẽ kết nối với Telegram kiểu gì? Thì ở đây này nó sẽ có một cái, đấy là nó sẽ có một cái đường link đấy. Thế thì cái công việc của mình á, lúc ấy mình chỉ cần là mình copy cái đường link này, mình thay cái bot token vào đây, mình thay cái webhook của mình vào đây, mình dán lên trên trình duyệt, hay là nói cách khác mình gửi một cái get request, lúc này nó sẽ báo là webhook đã set thành công đấy. Thì đấy là mình kết nối với cả Telegram, thì các bạn hoàn toàn có thể thử cái đấy nhá. Và ở trong cái tài liệu của Telegram á, nó có nói này, đấy là cái việc mà chúng ta set webhook, chúng ta sẽ đưa thứ nhất là cái URL của chúng ta, đúng không, là cái webhook của chúng ta. Và ngoài ra nó có một số trường thông tin nó không bắt buộc, ví dụ như secret token đấy. Thì cái secret token này tí nữa nó sẽ giống với cả cái verify token của chúng ta đấy. Cái này các bạn lưu ý nhé, tí nữa mình sẽ nói ngay sau. Rồi, thế thì bây giờ đấy là cái câu chuyện của Telegram. Còn với Messenger thì chúng ta sẽ set webhook kiểu gì? Đấy. Thế thì đầu tiên như đã nói, chúng ta sẽ cần phải có một cái webhook, đúng không? Chúng ta cần phải có một cái nơi, một cái chỗ để chúng ta nhận cái thông tin mà server nó trả về. Thế thì ở trong N8N á, nó không có cái node dành riêng cho Messenger. Đấy là cái vấn đề nhá. Và để mà xử lý cái tình trạng này thì chúng ta có một cái đấy là on webhook code này. Đấy. Thì ở đây chúng ta sẽ có một cái test URL và một cái production URL. Mọi người sẽ bảo là dùng cái production URL, nhưng mà tí nữa mình sẽ cho các bạn xem mình dùng test URL mình chạy như thế nào nhé. Rồi, bây giờ cái việc đầu tiên của chúng ta đấy là các bạn sẽ vào trang developer.facebook.com như ở video trước mình hướng dẫn về Facebook ạ. Kết nối với cả Facebook thì mình đã nói rồi. Thì ở đây bây giờ mình sẽ tạo cho các bạn một cái ứng dụng hoàn toàn mới. Chúng ta sẽ đi làm từ đầu luôn. Tên ứng dụng, đặt cho nó một cái tên, thì ví dụ như là test này. Đấy. Phần này mình để là khác này. Chọn tiếp này. Sau đấy chọn là business ở đây này. Và sau khi mà chúng ta chọn xong, tạo ứng dụng. Đó. Rồi. Đến đây chúng ta tạo được ứng dụng nhé. Cái bước này thì nó không có gì mới mẻ cả. Nó hoàn toàn là những cái bước cũ mình đã làm ở video trước. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ tạo xong rồi thì ở đây các bạn chọn cho mình đấy là Messenger, các bạn chọn thiết lập ở đây cho mình. Đấy, chúng ta sẽ chọn Messenger nhé. Và cái Messenger ở đây á, khi mà nó load xong thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây nó có một cái đấy là cấu hình webhook. Đó. Cái này thì ở đây á, đầu tiên chúng ta sẽ có một cái gọi là URL gọi lại. Thực sự thì mình cũng không rõ tại sao mình đang để cái thiết lập sang tiếng Việt, thì có thể mình sẽ chuyển về tiếng Anh nhé. Tại vì tiếng Anh có nhiều cái thuật ngữ mà đọc tiếng Anh nó còn dễ hiểu hơn tiếng Việt ấy. Đấy, thì ở đây chúng ta sẽ phải cung cấp cho nó một cái callback URL, nó chính là cái webhook của chúng ta. Đây thì mình sẽ lấy cái link test, mình chưa lấy cái link này vội nhé, mình lấy cái link test mình cho các bạn xem. Với cái link test chúng ta sẽ đưa vào đây. Rồi tiếp theo verify code. Cái verify code này nó sẽ là một cái xác thực đi kèm thôi. Đấy, ví dụ như là chúng ta muốn chắc chắn là cái request này nó được gửi đến mà nó khớp với cả cái code của chúng ta. Đấy. Thì tí nữa mình cho các bạn xem ngay sau đây thôi. Còn bây giờ cái verify code này là các bạn hoàn toàn có thể tự viết ra nhé. Ví dụ mình viết là ABC123 đấy. Các bạn viết gì cũng được. Miễn nó là của các bạn, nó là bí mật. Ok. Rồi sau đấy mình ấn vào verify and save thì lúc này nó sẽ hiển thị ra một cái báo lỗi. Đó, nó bảo là nó không thể xác thực được, không thể validate được. Thì tại sao như thế? Tại vì bên này mình đã chạy thôi, mình chưa listen. Đấy. Thế bây giờ mình sẽ chọn đấy là listen for test event này. Sau đấy là ở bên này mình sẽ chạy lại này, verify and save này. Đấy, thì lúc này nó vẫn sẽ hiển thị một cái lỗi nhá. Nhưng bây giờ quay lại này thì các bạn sẽ thấy là nó đã cho mình một cái output rồi. Thế thì cái này làm thế nào để cho nó hết lỗi? Thì cái này nó đang là server nó đang gửi cho chúng ta một cái thông tin để nó yêu cầu chúng ta xác thực. Đấy. Và chúng ta phải gửi trả lại cho server một cái phản hồi. Và cái phản hồi đấy nó phải khớp thì server nó mới ok cho chúng ta. Thế thì cái phản hồi đấy là gì? Thì các bạn ở đây á, các bạn sẽ phải đọc thôi.
nó có một cái tài liệu về Messenger, mình không nhớ nó ở đây. Đây, document, các bạn đọc cho mình cái tài liệu này nhá. Đây, nền tảng Messenger này, các bạn đọc cho mình về cái webhook của nó ở đây. Đấy, webhook này các bạn kéo đến cái phần dưới này. Đấy, thì nó sẽ có một cái đoạn nó bảo là bây giờ để mà xác thực được thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải xác minh rằng cái giá trị verify token khớp với chuỗi mình đặt này. Ok, thì cái này ở trong N8N nó không yêu cầu. Và chúng ta sẽ phải trả về cái hub.challenge. Ở đây á, cái đoạn code của nó nhìn thế này ấy. Nó nhìn đây là một cái đoạn code mà viết bằng JavaScript viết trong Node.js. Thì nhìn nó dài dòng thế thôi nhá. Nhưng mà ở đây này, thực ra là chúng ta lấy ba cái giá trị, chúng ta lấy hub mode này, lấy verify token này, lấy challenge này. Chúng ta sẽ kiểm tra xem là cái hub mode nó có phải subscribe hay không, và cái token thì nó có phải là cái token mà chúng ta đã đặt sẵn hay không. Thì trong N8N chúng ta không đặt thì chúng ta có thể bỏ qua cái đấy. Thì đây các bạn thấy là hub mode này là ok, subscribe này, verify token này, và cái này đây là cái mà chúng ta cần gửi trả lại cái server đấy, là cái challenge của chúng ta. Đấy. Thì có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta cần phải gửi trả lại một cái giá trị. Đó, đúng không? Thì cái này ấy, nói thẳng ra nhé, là nếu mà các bạn đã xem cái video về cái workshop về do get do post ở trong Google Sheet của mình ấy, thì các bạn sẽ thấy là cái này nó chả khác gì cái do get của chúng ta cả. Đấy. Có nghĩa là chúng ta viết ra một cái hàm do get ở trong Google Apps Script ấy. Thì đấy, khi mà nó nhận được một cái get request, nó sẽ phản hồi như thế nào. Thế thì bây giờ cái câu hỏi ở đây là N8N, cái webhook này nó nhận được cái get request này rồi, nó phản hồi như thế nào, thì chúng ta sẽ phải cho nó phản hồi lại cái challenge này. Đấy. Thế thì cái bước thứ hai ở đây của chúng ta đấy là chúng ta sẽ phải lấy ra riêng cái challenge này để chúng ta trả về. Thì ở đây mình sẽ dùng cái edit field ấy, rất là đơn giản. Sau đó bắt đầu mình đi kéo cái challenge vào đây. Đó. Rồi, test step này. Đấy, chúng ta sẽ có một cái hub.challenge ở đây nhá. Và sau khi mà xong thì chúng ta sẽ phản hồi lại như thế nào, thì ở trong này nó có một cái node nó gọi là respond to webhook. Đấy. Đây, nó sẽ return cái dữ liệu về, và chúng ta sẽ return một cái text thôi. Đấy, và mình sẽ kéo cái này vào đây. Rồi. Thế thì cái này ở trong này á, các bạn sẽ cần phải chỉnh cho mình cái response của nó nhá, nó sẽ là respond to webhook. Đấy, có nghĩa là cái kết quả trả về thì nó sẽ sử dụng cái node này để nó trả về. Ok, lưu lại này. Bây giờ mình sẽ chạy test lại toàn bộ cái workflow nhé. Rồi, thì đến đoạn này, bây giờ mình sẽ ấn verify này. Thì khi mà mình ấn verify, Facebook nó sẽ gửi cái xác minh qua webhook của mình. Webhook của mình nó sẽ phản hồi lại. Đấy. Thì đến đây các bạn sẽ thấy là đó, mình đã kết nối được rồi. Mình đã kết nối với cái webhook là test. Đó. Thế thì sau khi mà mình kết nối xong á, mình sẽ cần làm gì? Mình sẽ cần bây giờ nhé, mình sẽ cần phải đăng ký để gọi subscribe cho một cái đây mình sẽ cần phải subscribe cho một số cái dịch vụ mình muốn. Thì ở đây cái mà mình muốn đấy là mình sẽ muốn subscribe cho những cái dịch vụ về message. Đó. Thì cái này là cái cần nhất này. Và ngoài ra thì các bạn có thể subscribe thêm mấy cái dịch vụ khác, ví dụ như Message Echo này, hay là Message Edit này, đấy, Message Reaction. Thì mỗi cái này nó lại liên quan tới một cái, ví dụ như là khi mà cái tin nhắn của chúng ta đã được đọc thì nó cũng sẽ gửi cái cập nhật đấy qua webhook của chúng ta, hoặc là khi mà một cái tin nhắn đã được chỉnh sửa thì nó sẽ gửi qua webhook của chúng ta. Nó cũng giống như là cái node Telegram này có thể các bạn không để ý nhé, nhưng mà cái trigger Telegram cái webhook nó có rất nhiều sự kiện để các bạn có thể trigger. Nó không chỉ là on message, thường là chúng ta sẽ dùng cái nó gọi là on message, đúng không? Nhưng mà nếu các bạn xóa cái gì các bạn chọn đây, thì đây là tất cả những cái update. Ví dụ như là một người ta sửa tin nhắn này, một người ta query lại con bot này, hoặc là một người ta gửi tin nhắn này, đấy, hoặc là người ta cho một cái callback query, thì nó cũng sẽ chạy cái node này. Thế thì tương tự ở đây nó cũng thế. Ở cái webhook này các bạn sẽ phải chọn xem là bây giờ tôi muốn khi nào nó gửi thông tin về webhook của tôi. Rồi. Thì đấy là cho cái webhook ở trên cái này.
Cái bước tiếp theo á mình cần phải làm đấy, mình sẽ cần phải generate một cái asset code. Cái này để làm gì thì tí nữa mình sẽ nói. Nhưng mà đại loại là bây giờ mình sẽ cần phải ở đây thì mình vừa mới thiết lập cái webhook thôi đúng không, nhưng mà bây giờ mình muốn là cái trang nào nó sẽ được phép, chúng ta sẽ lắng nghe thông tin từ trang nào thì đây chúng ta sẽ phải set up. Thì ở đây mình có một cái trang Facebook đấy, tiếp tục này. Đấy thì chúng ta sẽ có một cái là quản lý và truy cập cuộc trò chuyện trên trang trong message, trong messenger. Ok, đã hiểu rồi. Đến cái đoạn này các bạn sẽ cần phải add cho nó một số cái quyền nữa đấy. Thì ở đây message này, mình sẽ cho message.read này, có thể là cho thêm postback đi, không bỏ đi. Đấy thì có thể là cho nó hai cái quyền này, hoặc cùng lắm cho thêm echo này đấy, hoặc là edit này đấy. Rồi có thể thêm account linking chẳng hạn đấy. Sau đấy là mình sẽ đây cho thêm một cái quyền feed nữa. Rồi confirm. Thế thì đến đây nhá, confirm này xong, bây giờ mình sẽ đi tạo ra một cái code, mình đi generate. Ok, I get it. Rồi copy, cái này sẽ để sau. Rồi thế thì đến đây rồi là chúng ta đã thiết lập xong webhook. Vậy thì cái webhook này nó làm được gì ạ? Thì ở đây á, khi mà chúng ta gửi một cái tin nhắn thì nó sẽ đến cái webhook đấy. Nhưng mà ở đây nhá, các bạn cần phân biệt là cái lúc mà chúng ta gửi một cái tin nhắn á, thì nó sẽ được đẩy lên dưới dạng là post. Đấy, nó lại là cái câu chuyện là nếu các bạn đã xem video về do get cũng như do post của mình thì các bạn sẽ biết là chúng ta sẽ xử lý được do get và do post. Thì với cái webhook này chúng ta cũng sẽ cần phải làm tương tự. Đấy là chúng ta sẽ cần phải vào cái phần setting này. Đấy, chọn allow multiple HTTP methods. Tại vì một cái webhook này nó sẽ xử lý cả get cả post, nên là chúng ta sẽ phải thiết lập nó ở đây. Đấy, như thế này. Xong các bạn ấn lưu cho mình nhé. Thế thì ở đây chúng ta có get rồi đúng không? Vậy thì cái post nó sẽ như thế nào? Thì bây giờ mình có thể chọn mình test workflow này. Đấy, xong mình vào đây. Bây giờ mình sẽ lấy điện thoại của mình nhắn tin thử cho page này nhé. Xem là đấy, xem là liệu nó có gửi tin nhắn cho không. Bây giờ ví dụ như alo. Đấy, alo này. Thì lúc này hiện tại á nó chưa có gì cả. Thế thì ở đây có một cái mà chúng ta vẫn chưa làm từ nãy đến giờ, đấy là khi mà các bạn sử dụng cái này để mà chúng ta lấy cái hook thì mình đang gọi là mình đang assume, mình đang giả định là cái này nó không thực thi được, là do chúng ta đang để trong cái chế độ phát triển. Đấy, nên là cái ứng dụng nó nhắn cho chúng ta, nó gửi thông tin qua cái hook nó không gửi được. Thế thì chúng ta sẽ thử nhá, thử đưa nó thành chính thức thôi, xem mà liệu nó có được không. Còn nếu mà nó không được thì chúng ta sẽ lại thử theo cách khác. Thì để mà đưa chính thức đơn giản nhất á, thì các bạn sẽ vào phần thông tin cơ bản này, xong rồi ở đây chúng ta sẽ phải có một cái chính sách quyền riêng tư. Thì để mà có được một cái chính sách quyền riêng tư miễn phí thì chúng ta sẽ vào đây Free Privacy Policy. Đấy, các bạn tạo ra một cái này, hoặc là các bạn có thể tự viết ra một cái policy, các bạn nhờ ChatGPT các bạn viết được, xong các bạn lấy link. Đấy, còn nếu mà chúng ta lười thì chúng ta có thể dùng cái này, web này. Không phải web, chúng ta sẽ cho app nhé. Rồi, N8N individual, sau đấy là chúng ta sẽ để là Việt Nam. Ok, next step, lấy email. Next step, bỏ qua next. No. Next. Email thì ở đây mình sẽ đặt cái email để mình nhận link đấy. Sau copy cái đường link này, và chúng ta sau khi copy xong thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại đây và chúng ta sẽ đưa vào trong phần chính sách quyền riêng tư này. Và chúng ta sẽ lưu thay đổi này. Đó. Thế thì khi mà chúng ta lưu xong thì các bạn có thể đưa nó thành chính thức rồi. Thế bây giờ sau khi mà chúng ta đã đưa thành chính thức á, thì mình thử xem nhé, thử xem liệu nó có được không. Đấy. Bây giờ chúng ta sẽ vào lại phần Messenger, cài đặt API Messenger này. Chờ một chút để cho nó tải, và sau đấy thì chúng ta sẽ thử thêm một lần nữa. Ok, cấu hình webhook đã ổn rồi, đã xem nào. Ok, feed này, xong rồi những cái thông tin ở đây. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thử thôi. Bây giờ lại đi, cái này đang chạy rồi nhá. Bây giờ sẽ thử đi nhắn tin lại một lần nữa, xem là liệu nó có hoạt động hay không. Thế bây giờ mình sẽ đi nhắn tin, ví dụ như là 45 thế này chẳng hạn. Thì
câu trả lời là đó, các bạn thấy không, lúc này nó mới hoạt động. Thì đấy là cái giả định của mình, nó đúng. Đấy là chúng ta cần phải chuyển cho nó thành live thì nó mới hoạt động. Rồi, đây là cái tin nhắn mình nhắn nhá. Bây giờ mình thử lại nhắn thêm một cái khác nữa này. Mình nhắn như là xin chào. Đấy, xin chào. Thì chúng ta sẽ xem là nó có thêm cái mới không. Đó, đây chúng ta đã có được cái mới rồi. Rồi nhá. Đây là cái mới của chúng ta, cái text này. Rồi, thế thì chúng ta sẽ xử lý cái này như thế nào thì bây giờ với cái này á, với cái này các bạn có thể ừm, các bạn có thể để mà chúng ta đưa vào cái luồng ấy thì quay lại cho test đi, cho nó test đi, dùng test thôi. Đấy, dùng test để chúng ta thiết lập xong cái luồng á, xong chúng ta mới đưa vào production. Đấy, nãy làm mà hơi ngược tại vì mình quên mất cái vụ mà phải chuyển qua chính thức. Rồi, test này cũng ABC. Đấy, thế này thôi chẳng hạn. Sau đấy là ở cái này chúng ta cũng sẽ phải để test workflow. Rồi, và ở đây thì chúng ta sẽ lại ấn xác minh value. Ok, xác minh này, xác minh value xong rồi. Thì đến đoạn này chúng ta sẽ lại đi test workflow lại một lần nữa, nhưng mà bây giờ mình sẽ đi nhắn tin xem là đã có tin nhắn chưa nhá. Hello đấy, hi chẳng hạn. Đấy, mình nhắn xong một cái tin. Đây, mình nhắn cho nó là hi ở đây. Thì lúc này nó trả về cho mình một cái post. Đó, chúng ta đã có một cái post item nói vác. Cái công việc bây giờ là chúng ta sẽ xử lý như thế nào với cái post đấy. Thì mình có thể làm một cái đấy là cho nó trả lời tự động, hoặc là mình lấy thông tin thôi. Thì mình sẽ đưa nó vào trong cái Advanced AI này, đưa vào AI Agent này, đưa vào Tool Agent của mình này. Sau đấy là cái thông tin ở đây là cái gì? Mình sẽ để define below này đấy. Xong là đơn giản nhất là mình kéo cái này vào đây thôi. Đấy, còn các bạn muốn viết prompt như thế nào thì nó sẽ tùy thuộc vào các bạn nhé. Xong mình sẽ cho một con chat model vào đây, Google Gemini. Xong mình sẽ thử cái con có con mới chưa nhỉ? Có con 2.5 rồi đúng không? Nhưng mà thôi mình thử con 1.5 hoặc con 2.0 thôi. Cho nó nhẹ nhàng đơn giản. Đấy, 2.0 Flash 001 để thường mình sẽ thử con này, vì con này nó ổn định. Đấy. Thế thì sau khi mà có cái con này rồi bây giờ có thể ok. Đây. Ok, mình có một cái output. Vậy là đến đoạn này là các bạn hiểu là chúng ta đã xong việc với cả cái webhook rồi. Thế thì bây giờ với cái output này á, nếu các bạn muốn nó phản hồi lại cho người dùng thì các bạn cần phải làm gì đúng không? Thì ở đây này, các bạn sẽ để ý cho mình nhé, là ở đây chúng ta có trong cái cụm này chúng ta sẽ có người gửi, chúng ta sẽ có người nhận, đúng không? Đấy, chúng ta sẽ có những cái thông tin khác, mốc thời gian vân vân, mình không quan tâm cái đấy. Cái này, hai cái này mình quan tâm này. Thực ra cái này mình quan tâm là cái ID của người gửi. Cái này nó gọi là PSID, là gọi là viết tắt của Page Scope User ID. Đấy, là cái ID của mình nhưng mà ở trong cái scope là của cái trang này thôi. Đó. Thế thì bây giờ các bạn sẽ hình dung là ở trong Facebook ạ, chúng ta có một cái API, không phải hình dung, nói thẳng luôn đi. Đấy, bây giờ là mình sẽ đến cái giai đoạn để sử dụng AI. Còn tại sao lại luôn luôn có AI trong video của mình thì như đã nói, đây là kênh về tiếng văn phòng và mình muốn là các bạn, kể các bạn không có quá nhiều kiến thức thì các bạn vẫn có thể làm được. Thế thì bây giờ bảo là hỏi nó nhé. Tôi muốn gửi tin nhắn trên trang thông qua API. Tôi đã có ID người gửi. Làm thế nào để tôi có thể gửi tin nhắn cho người đó? Đó. Đây. Rồi ok, đầu tiên là chúng ta sẽ phải tìm hiểu API, tiếp theo chúng ta xác thực API gửi yêu cầu qua post. Rồi ví dụ này. Đấy, cái này là gửi dùng mã Python rồi, nhưng mà chúng ta sẽ không dùng Python. Chúng ta sẽ bảo là tôi muốn gửi sử dụng API Explorer. Đấy. Stay logout. Đấy. Thì ở trong Facebook như video trước của mình,
chúng ta có một cái gọi là công cụ đúng không, trình cảm phá API đồ thị. Đó. Thì cái này nó sẽ cho chúng ta gọi là nó sẽ cho chúng ta những cái thông tin, gọi là chúng ta có thể test thử API đây thôi. Đây thì mình sẽ phải vào lại cái này vào lại này, ok này, lưu này, đã hiểu này. Đấy. Thì ở đây mình sẽ có những cái quyền là quyền paste messaging, lúc ấy mình chọn rồi, nó có. Và ngoài ra như video trước mình đã nói, thì nếu các bạn muốn dùng để nó đăng bài lên trang các thứ thì các bạn có thể chọn thêm những cái quyền, ví dụ như là mailbox này, xong là read user content này, xong rồi chọn cái gì manage post này, đấy, hoặc manage metadata đấy, các thứ vân vân. Đấy, sau đấy là chúng ta sẽ đi generate lại một lần nữa, và ở đây thì các bạn sẽ cần phải đăng nhập này, sau đấy là tiếp tục này, ok, lưu. Đã hiểu rồi nhá. Thế thì đến cái đoạn này hiểu rồi đúng không? Rồi, thì đến đoạn này bây giờ chúng ta sẽ cần phải quay lại đây, các bạn sẽ xem cho mình, đấy là chọn phương thức API này. Tại API Explorer chúng ta sẽ sử dụng cái endpoint tin nhắn, đấy là me message. Nhưng ở đây chúng ta sẽ không dùng me, mà cái me này, cái me nó sẽ tương ứng với cả cái user của chúng ta hiện tại. Ví dụ mình đang để là mã người dùng đúng không? Đấy, khi mà mình test thử này thì nó sẽ ra cái ID của mình. Đấy, của cái account này, của cái trang cá nhân của mình. Nhưng mà bây giờ nếu mình chuyển sang cái trang này của mình và bây giờ mình ấn gửi này thì me lúc này nó sẽ ra được cái trang của mình. Thì đây là cái ID trang của mình. Thì thay vì là me á, mình có thể dùng đấy là cái này. Đấy. Đấy. Thì thay vì là me nhá, thì mình sẽ lấy cái trang của mình. Đó. Và ở đây thì mình đã được ChatGPT nó gợi ý cho một cái endpoint là message rồi. Thì mình hoàn toàn có thể đặt tài liệu để kiểm tra đúng không? Ví dụ như là Facebook Graph API đây, xong rồi chúng ta sẽ để là message như thế này. Đây. Đấy. Đây các bạn thể đọc tài liệu thôi. Đấy, đọc tài liệu ví dụ như cái này, hoặc là các bạn có thể đọc là page message này. Đấy. Đây, page message, page ID, tạo post này. Cái này thì khuyên thật là chúng ta sẽ nên đọc bằng tiếng Anh để cho nó đọc được những cái thuật ngữ nó dễ hình dung hơn. Đấy nhá, page message này. Đây, reading này, creating này. Đây, creating là bạn có thể tạo ra một cái post request đến message, đến cái s ở đây. Đấy. Và chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ có messaging type. Chúng ta sẽ có cái gọi là notification type này. Chúng ta sẽ có là payload này. Đấy, persona này. Chúng ta có recipient này. Chúng ta có sender này. Đó. Chúng ta sẽ có những cái tag vân vân. Message này. Post request đúng không? Chúng ta sẽ cần phải gửi đến page ID này. Không phải là me, page ID. Gạch dưới message ở đây thì đâu ấy nhỉ, cái phần mà chúng ta vừa đây, message đó. Và ở đây chúng ta sẽ cần phải đợi phương thức là post. Post này mình sẽ để ở JSON, xong mình sẽ viết vào trong này là cái gì. Thì cái gì không biết thì lại chat GPT thôi, thì mình có thể mình sẽ đi lấy thử cái này, thử thôi, thử cho vào xem liệu nó có vấn đề gì không nhá. Đâu ấy nhỉ, đây cái này, paste nó vào đây. ID ở đây, ID của mình ở đâu? Cái này là người nhận đúng không? ID của mình thì mình vừa mới lấy được từ đấy. Đó. Chính là cái này. Chính là sender, chính là cái người gửi, thì bây giờ người gửi đã biến thành người nhận rồi. Thế thì bây giờ mình sẽ đưa nó vào đây. Rồi, và message mình sẽ để text này. Thử gửi xem nhé. Gửi. Ok. Bây giờ quay trở lại đây. Đó. Thì cái này mình đã gửi được lại, trả lại cho một cái tin nhắn rồi. Thế thì cái này có nghĩa là cái này nó là cái đúng. Đâu ấy nhỉ? Cái trình là đây, cái đoạn này nó là cái đoạn đúng. Đó. Thì cái việc mà mình có thể làm là gì? Cái việc mình có thể làm đấy là bây giờ mình sẽ quay trở lại N8N. Và mình sẽ cần phải lấy ra cả cái ID này nữa. Đấy, cái sender ID đúng không? Thế thì trước khi mà mình đưa vào trong con AI này, mình sẽ thêm cái nốt nữa. Mình sẽ thêm đấy là đây là transformation edit field này. Mình sẽ lấy, thứ nhất là mình sẽ lấy cái sender ID đưa vào đây. Đó, và mình sẽ đổi tên cho nó thành ID này. Tiếp theo là cái text này mình sẽ đưa nó vào đây, xong mình sẽ để nó là text rồi nhá. Test này.
Đó, chúng ta sẽ có ID và chúng ta sẽ có text đúng không? Thế thì bây giờ cái này bây giờ mình đưa vào đây, mới đưa cái ID vào. Lúc này thì bỏ cái này đi đã, đưa cái ID vào đây. Rồi nhá, text này, đưa cái text vào. Đó. Và đến đoạn này thì chúng ta sẽ làm gì? Chúng ta có thể làm một cái HTTP request. Đấy. Không cần phải phụ thuộc vào webhook, không cần phải phụ thuộc vào Facebook. Chúng ta sẽ sử dụng HTTP request và chúng ta sẽ gửi một cái post request. Gửi đến đâu? Gửi đến cái này, gửi đến grab.facebook.com /v22 cái gì đấy đấy, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ gửi đến cái đấy nhá, đấy là grab này facebook.com. Đó, bây giờ sẽ đưa nó vào đây thôi, post này, https chẳng hạn đấy, grab.facebook.com v22.0, đúng không nhỉ? v22.0 để xem lại nào. Ok, v22.0 gạch một cái, mình hoàn toàn ở đây nhá, mình có thể lấy được cái gọi là đây, mình lấy cái này, cái recipient của mình. Đó. Tại vì đơn giản là đây là cái trang của mình mà, thì mình hoàn toàn mình có thể lấy được. Đấy, xong gạch thêm một cái nữa. Tiếp theo là gì? Message như thế này. Và ở trong phần send body thì mình sẽ đưa cái body của mình vào. Đấy, body thì mình sẽ để using JSON. Bây giờ thì mình sẽ quay lại chỗ này, sau đấy là copy thôi. Copy cái đoạn này vào. Đó. Và sau khi mà copy xong thì chúng ta sẽ cần phải sửa đi cái này một tí. Đấy là ở đây thì chúng ta sẽ đưa vào cái gì, ID của chúng ta sẽ kéo cái này vào đây này. Đó. Tiếp theo thì chúng ta sẽ kéo cái gì? Quên, cái này phải cho nó lên trên này. Đó. Sau đấy phần text của chúng ta thì chúng ta sẽ không để text ở cái này, xóa đi thôi. Đó. Và chúng ta sẽ lấy text của output của AI, chúng ta đưa vào đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ thử run xem liệu nó có chạy không nhé. JSON parameter need to be a valid JSON, thì cái đoạn này nó có vấn đề gì? Thì mình nghĩ là khi mà mình copy vào á, thì chúng ta không nên để những cái, có thể là không nên để những cái khoảng trống, nó sẽ bị thừa ra những cái khoảng như thế này. Đấy, các bạn có thể nhìn ở đây nó bị thừa ra những cái khoảng, thì mình nghĩ là có thể cái vấn đề nó đến từ đấy. Bây giờ mình sẽ thử là xóa đi những cái khoảng trắng thừa đấy, xem mà liệu nó có xử lý được cái này không. Đó. Xóa bớt đi, xem là liệu nó còn vấn đề gì không nhá. Mình cứ để nó liền mạch hết đi. Đó. Cái đoạn này cũng xóa nó đi như thế này. Và ở đây thì sao? Cũng xóa nó đi. Cái này cẩn thận hơn thì cho nó vào hết như này. Thế. Rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử chạy này. Vẫn bị JSON parameter need to be a valid JSON. Tại sao lại thế nhỉ? Đây. Như này đã ổn chưa? Thế thì ở cái đoạn này chúng ta lại sửa lại thôi, lại kéo cái này vào. Đấy, lúc nãy là nó bị gọi là bị rơi rớt ra một cái chỗ này, thì chúng ta cũng sẽ xóa nó đi. Đó, và chúng ta sẽ đưa cái output này vào nhé. Thế thì bây giờ mình nghĩ là nó ổn rồi, hy vọng là như thế. Test. Tại sao nó vẫn chưa ổn nhỉ? Tại sao lại thế nhỉ? Ở đây bây giờ thử chạy với cả cái đoạn cố định đi. Bây giờ chúng ta sẽ không nữa, chúng ta sẽ chạy. Đây, the service is not able to process. Ok, không biết là có vấn đề gì. Lỗi 500. Thì với cái lỗi này này, có thể là do ở trên này á, chúng ta có cái key này rồi, mình quên mất cái key. Đấy, nếu cần xác thực thế thì đến cái đoạn này sẽ thử thế nào. Message này, cái này nó gọi là access token này. Sẽ cần phải đưa vào đây một cái nữa thử nhé. Bây giờ chúng ta sẽ đưa vào đấy là authorization này. Và trong value thì chúng ta sẽ là bearer. Đấy, cách là một cái để như thế này. Rồi. Và còn gì nữa không? Thử test nhé. Đó, thì cái này chúng ta sẽ cần xác thực. Và bây giờ chúng ta đã gửi được cái tin nhắn, nó quay trở lại rồi. Thế thì chỗ này thì sẽ cần phải sửa lại xem là cái này
nếu mà chúng ta không xử lý được theo kiểu JSON như thế này thì chúng ta sẽ phải xử lý như thế nào? Đấy. Tại sao cái đoạn này nó lại cứ bị gọi là nó cứ bị xuống dòng? Đấy. Tại vì ở đây này, đây cái vấn đề nó nằm ở đây này. Hi there, how can I help you today? Và nó có một cái icon là cái này là cái dấu thoát. Thì chúng ta sẽ cần phải xử lý những cái dấu ấy thôi. Đấy, các bạn có thể nhờ gọi là bảo AI nó viết là không xuống dòng. Đấy, nó viết liền mạch một câu. Đấy, hoặc là chúng ta có thể thêm một cái nốt nữa để gọi là tiền xử lý. Ở đây chúng ta sẽ có một cái nốt đấy là code. Code của chúng ta sẽ để cái này đấy là gì? Chúng ta sẽ let một cái biến này ra, let này data bằng cái gì? Bằng cái này. Đấy, bằng output. Rồi, bây giờ cái output này chúng ta sẽ cần phải làm gì? Thế thì data, quên, output chúng ta sẽ xử lý luôn này, chấm. Bây giờ mình sẽ có cái gì? Mình sẽ có cái phương pháp đấy là chúng ta sẽ đi replace. Đấy, thì liệu có replace được cái n này không? Phải như thế này đi. Xong chúng ta sẽ return cái gì? Return data, chấm data test này. Rồi, ok, và bây giờ chúng ta mới đưa cái này vào đây, kéo cái này ra đây đã. Đâu rồi? Quay trở lại. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ sửa lại cái JSON này. Cái JSON này chúng ta sẽ sửa lại đấy là gì? Đầu tiên là ID này. ID thì ID nãy giờ mình sửa không vấn đề gì rồi nhá. Đấy, ID này. Còn bây giờ cái message ở đây chúng ta sẽ đưa vào đấy là cái này. Cái code này đưa vào đây. Rồi. Rồi sau đấy bây giờ chúng ta sẽ nhắn thử. Đó. Đến lúc này không bị vấn đề gì nữa. Thế thì cái công việc của chúng ta bây giờ chúng ta cần phải làm gì? Thứ nhất, chúng ta sẽ cần phải đổi cái token này thành một cái token dài hạn. Và thứ hai là cái này nó đang để là test đúng không? Nó đang để là test. Đấy. Thế thì bây giờ mình sẽ cần phải để cái này nó lại thành production. Đó. Đây, lại copy cái production này. Thì thực ra các bạn nên làm cái production từ đầu nhé. Mình chỉ demo cho các bạn nó cụ thể thôi, nên là mình mới nghĩ ra cái trò đấy là dùng cái này, dùng cái test để ABC 123 đấy chẳng hạn. Đấy, xong bây giờ cái này thì sao? Lưu lại này. Active nó lên này. Đó, sau đấy là xác minh. Rồi xong. Ok, tuyệt vời. Rồi đến cái đoạn này. Ok xong rồi nhá. Bây giờ lưu này. Bây giờ thử đấy. Ồ đấy, thì bây giờ nó đã nhắn cho mình rồi. Tại sao nó lại bị đấy, các bạn thấy không? Tại sao nó bị cái vấn đề như thế này? Thì chúng ta sẽ lại phải vào phần execution. Các bạn sẽ thấy là ở đây á, nó đang running liên tục này. Nó run liên tục luôn ạ. Thì lúc này các bạn sẽ phải kiểm tra xem là tại sao nó lại run như vậy. Thì cái lý do ở đây á, đấy là do là mình để cái trạng thái này, mình cấp cho nó hơi bị nhiều quyền. Đấy. Ở đây nó đang bị gọi là cái read này này. Đấy. Thì đây nhá, bây giờ chúng ta sẽ bỏ bớt quyền cho nó. Bỏ bớt đi thôi. Ví dụ như bỏ echo, bỏ edit, bỏ reaction, bỏ read, ok, bỏ linking, rồi để mỗi cái message này thôi, xem là liệu nó có ổn hơn không nhé. Đấy. Rồi bây giờ quay trở lại nào, quay trở lại cái này. Ok, rồi không sao. Bây giờ thử nhắn thôi. Bây giờ sẽ thử nhắn vào cho nó xem nào. Xin chào bạn, xem liệu nó có gì không. Đó, rồi. Ok, và bây giờ thì mình sẽ gửi lại tin nhắn nhé. Chúng ta sẽ lại gửi một cái tin nhắn cho nó, ví dụ như ABC chẳng hạn. ABC. Quên. Đấy, lại quên mất. Đấy, rồi. Ok, đến đây thì chúng ta sẽ có một cái lỗi. Rồi. Đây. Lỗi gì đây? Lỗi cái này vẫn là cái N thôi. Nó khiến cho
nó khiến cho cái đoạn JSON của các bạn này nó bị xuống dòng này đấy, nó bị xuống dòng đây thì nó sẽ lỗi đây. Thế thì bây giờ làm thế nào để mà chúng ta sửa được cái này? Thì với cái nốt code này các bạn sẽ cần phải sửa cho mình nhé. Thứ nhất đấy là chúng ta sẽ viết vào đấy là cái gì let output bằng đấy, bằng cái nốt này. Đó. JSON input output chấm cái gì? Ở đây chúng ta sẽ chấm replace và chúng ta sẽ dùng đấy là gọi là dùng cái gì, dùng n này. Đấy, xong rồi g này. Đấy. Sau đấy là chúng ta sẽ chúng ta sẽ đi mở cái này ra một cái, sau đấy là chúng ta sẽ dùng để rỗng đi, thử xem nhá. Xong rồi đi return này. Return cái gì, output 2 chấm output, thử xem liệu cái này nó có chạy không. Đấy các bạn thấy không, lúc này nó không còn những cái ký tự ấy nữa rồi. Và bây giờ thì chúng ta có thể gửi được nó qua rồi. Đấy, chúng ta sẽ dùng cái nốt code này, code output thì nó chính là cái JSON cuối cùng này rồi. Ok, bây giờ test thử này. Đó, test thử thì ở đây chúng ta đã gửi lại thành công rồi. Thế là đến đây thì chúng ta đã xong. Và bây giờ các bạn sẽ chọn lại cái production cho mình. Và bây giờ chúng ta sẽ đi làm việc đấy là lại đặt lại cái cấu hình webhook này thôi. Đó, ABC 1 2 3. Nhưng mà trước khi mà chúng ta đặt lại thì chỗ này các bạn lấy cho mình cái token dùng lâu dài nhé. Đấy, chúng ta sẽ dùng cái token lâu dài. Đấy, gỡ lỗi mã truy cập này. Cái này thì ở clip trước mình có nói rồi. Đây, cái này là hết hạn trong 25 phút nữa hết này. Các bạn sẽ phải đi extend nó ra này, mở rộng nó ra gửi này. Thì lúc ấy sau khi mở rộng chúng ta sẽ được có một cái token mới dùng dài hạn. Thì các bạn thể check lại cái token này xem là cái thời hạn nó bao nhiêu. Đấy, hết hạn này, chưa bao giờ, nó sẽ không bao giờ nó hết hạn luôn. Rồi, và ở đây cái phần HTTP cái bearer ở đây của chúng ta các bạn để như này cho mình rồi nhá. Ok nhá. Sau đấy là lưu lại để bật nó lên, tắt cái đi đã. Sau đấy là mở lại cái phần này, xác minh và lưu. Rồi, đến đoạn này là xong. Bây giờ là hy vọng là khi mà mình nhắn tin nó không có bị lỗi gì nữa. Bây giờ mình sẽ nhắn lại cho nó xin chào. Đấy, trả lời. Đó, chào bạn, tôi thể giúp gì cho bạn? Tên của bạn là gì đấy? Đó. Thế thì với cái này á, các bạn có thể hiểu là chúng ta sẽ có những cái bot tự động, nó trả lời tự động, nó phản hồi lại cho các bạn ngay. Đấy. Và cái này thì hiện tại nhá, hiện tại cái AI agent này nó rất là đơn giản thôi, nhưng mà các bạn có thể ứng dụng những cái con RAG này, hoặc là các bạn có thể gọi là các bạn training cho nó để nó lấy cái dữ liệu của các bạn. Thì lúc này nó sẽ không trả lời một cái câu ví dụ như là tôi là mô hình trên với Google nữa, mà nó có thể nó trả lời một cái câu là tôi được xây dựng ở trên cái tập dữ liệu của Google, nhưng mà tôi được bên Exalogy hướng dẫn để hỗ trợ các bạn. Đó. Thì đấy là cái cách để các bạn tất tần tật về cái cách các bạn set up với webhook với cả Facebook Messenger. Các bạn set up API về cả Facebook Messenger này, toàn bộ tất tần tật những cái như thế. Và đấy cũng là nội dung của video ngày hôm nay.